Sự kiện Genesis sau của DT Pulse đang cháy hàng khi rất nhiều người chơi sẵn sàng đầu tư để nhận về cho mình hàng loạt ưu đãi và phần thưởng hấp dẫn. Và một trong những điều khiến đợt sale này cực hot đến từ những phần thưởng trong hệ thống Daily Reward. Và nếu muốn tìm hiểu thêm những thông tin liên quan đến sự kiện này, hãy nhấn vào link trong phần comment để biết thêm chi tiết nhé! Đã bao giờ bạn đang say giấc thì chợt giật mình tỉnh dậy vì nghe thấy tiếng động lạ và có cảm giác có gì đó dưới gầm giường. Bạn tự hỏi chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Dù sao cũng đã lỡ thức giấc. Thôi thì cố gắng xem qua thứ gì vừa làm bạn mất giấc ngủ. Lúc này bạn hít một hơi thật sâu, tay nắm chặt, lấy hết can đảm để ngồi dậy nhìn xuống gầm giường. Dù đã cố gắng quan sát cẩn thận mọi thứ, nhưng khung cảnh tối tăm khiến bạn không thể nhận ra cái đống đen ngòm trong góc ở cạnh chân giường là thứ gì. Rất có thể là một con chuột, cũng có khả năng là bộ quần áo chưa giặt, nhưng nhìn kỹ thì hình như đó là một con búp bê. Bạn hơi hoảng hốt, nhưng vẫn cố nhìn chằm chằm vào con búp bê ấy, và con búp bê cũng lạnh lùng nhìn vào bạn một cách vô hồn. Sau một hồi trừng mắt chiến đấu, bạn dần cảm thấy rợn tóc gáy. Đây rõ ràng là một vật quá đổi bình thường, nhưng như người ta hay nói, khi ở trong bóng tối, trí tưởng tượng của nhân loại bắt đầu được thăng hoa. Những vật tưởng chừng như quen thuộc vào ban ngày đột nhiên trông thật kỳ lạ, thậm chí là đáng sợ vào ban đêm. Bạn muốn chạy đến gọi ba mẹ dậy vì cảm thấy bất an, nhưng rồi lại nghĩ nếu làm như thế chắc chắn sẽ bị cười vào mặt, vì lớn già đầu rồi mà nửa đêm còn làm cả nhà cuống cuồng chỉ vì một con búp bê. Bạn đành quay trở lại vị trí mà bạn cho rằng là an toàn nhất trên chiếc giường ấm áp, lấy mền trùm kín từ đầu đến chân, vì chỉ có như thế mới có cảm giác an toàn. Bạn cố nhắm mắt lại, ráng hết sức chìm vào giấc ngủ để tâm trí không còn phải nghĩ đến thứ gì khác làm mình hoảng loạn. Sau một hồi cố gắng, hơi thở của bạn cũng bắt đầu nhẹ nhàng hơn và giấc ngủ có lẽ sẽ sớm đến như mong muốn. Nhưng chờ đã, có vẻ bạn đã bỏ qua một chi tiết rất quan trọng suốt từ đầu đến giờ. Bạn không có sở thích với búp bê, và trong nhà hình như chẳng có đứa trẻ nào nữa. Vậy nó ở đâu ra? Không kịp suy nghĩ thêm, bạn nhanh chóng tung cửa chạy đến phòng ba mẹ để kể cho họ nghe về mọi chuyện. Câu chuyện có thể sẽ rất lúng túng vì khó mà kể lại chuyện này một cách hợp lý, nhưng dù sao có ai đó bên cạnh lúc này cũng vẫn tốt hơn là đơn độc một mình. Bạn đưa tay nắm lấy tay nắm cửa phòng của ba mẹ thì lập tức một bàn tay từ phía sau cũng đặt lên vai, cùng tiếng ho nhẹ phát ra, khiến tim của bạn có cảm giác không khỏe. Bạn quay lại thật nhanh và nhìn thấy... Ôi chị mèo Simmy! Bạn tỉnh dậy trên giường và thấy trời đã sáng. Hóa ra vừa rồi chỉ là mơ. Kiểm tra dưới gầm giường lần nữa thì không nhìn thấy con búp bê hay bất cứ thứ đáng sợ nào cả, chỉ thấy một đống quần áo mà bạn quên chưa bỏ giặt. Bạn tỉnh dậy, đánh răng rửa mặt và kiểm tra điện thoại xem kênh Mọt Game có đăng video nào mới không, rồi chuẩn bị cho một ngày mới. Khi mở tủ quần áo, bạn nhìn thấy trong đống quần áo có một bức ảnh. Trong hình là bạn và em gái khi còn nhỏ. Hai đứa trẻ không rõ gương mặt trong bức ảnh đang cầm một con búp bê giống hệt tối hôm qua. Khoan đã, em gái nào nhỉ? Sao bạn không có cách nào nhớ lại được gương mặt hay sự tồn tại của nó? Còn có búp bê nữa, vì sao nó lại xuất hiện trong tấm ảnh? Mọi thứ cứ mờ dần đi. Các bạn thấy câu chuyện vừa rồi có thú vị không? Nếu cảm thấy quá bình thường thì hãy cùng mò đến với tựa game của ngày hôm nay với nội dung còn đáng sợ hơn câu chuyện vừa rồi rất nhiều. Trò chơi không dành cho người sợ nơi chật hẹp. Đầu tiên, Darkness Under My Bed là một trong 3 phần game kinh dị riêng biệt, nhưng lại có cùng một mạch truyện, bao gồm Game for Anna, Darkness Under My Bed và cuối cùng là Dumb Treasure. Vì Darkness Under My Bed là trò chơi chính, quan trọng nhất cũng như có thời lượng và nội dung nhiều nhất, nên Mọt sẽ tập trung phần lớn thời gian vào phân tích phần game này. 2 phần game còn lại đóng vai trò như những phụ bản hoặc những bản mở rộng DLC nhằm giải thích thêm một số chi tiết trong cốt truyện của Darkness Under My Bed, nên sẽ được gộp chung vào video này luôn. Bối cảnh trò chơi đầy ma quái với tông màu đen trắng, và xuyên suốt quá trình trải nghiệm không hề có bất cứ câu thoại hay nhạc nền gì cả. Nhà sản xuất cũng biết cách làm khó game thủ khi không cung cấp bất kỳ hướng dẫn cụ thể nào
mà ngay lập tức ném bạn vào một khung cảnh chật hẹp với những màu sắc trắng đen vô cùng hư ảo. Rõ ràng là những người làm ra trò chơi đã thành công nếu mục đích chính của họ là tạo cho game thủ cái cảm giác tù túng và ngột ngạt. Ngay từ lúc khởi đầu, bầu không khí trong game đã bắt đầu khiến bạn cảm thấy khó chịu vì sự u ám lẫn môi trường chật hẹp của nó. Sau phút giây không thân thiện ban đầu, khi nhìn sâu qua, người ta có thể nhận ra được sự tương đồng giữa Darkness Under My Bed cùng một vài cái tên huyền thoại, kẻ đã khiến cho bao nhiêu thế hệ game thủ dù giật mình thức giấc giữa đêm cũng chẳng dám đi vệ sinh. Đó chính là series kinh dị The House. Đừng nhầm lẫn với tựa game kinh dị của đồ họa pixel art mang tên House vừa ra mắt năm 2020. Cái sự đáng sợ của The House nó nằm ở một phạm trù rất khác mà chỉ có những game thủ ngày xưa mới có thể thấu hiểu hết. Trở lại với Darkness Under My Bed thì trò chơi này giống series The House ở chỗ cùng thuộc thể loại point and click và khá chú trọng vào yếu tố giải đố để qua màn. Theo đó, để khám phá các sự kiện kế tiếp, game thủ cần phải nhặt và sử dụng các đồ vật ở nơi thích hợp để đi tiếp. Điều khác biệt trong Darkness Under My Bed là mỗi một đồ vật đều có cách sử dụng và nhiều nơi để sử dụng khác nhau, dẫn đến những nội dung và kết thúc khác nhau. Với một số game thủ ưa thích sự tuyến tính cùng những nội dung được phân chia theo thứ tự rõ ràng, thì cách trình bày của game có thể không phù hợp. Nhưng không sao, là một hảo hán, tôi không ngại việc khó, nên các bạn cứ ngồi xuống thắt dây an toàn và xem tôi mổ xẻ từ game này như thế nào nha. Mọi thứ dưới gầm giường đều có câu chuyện riêng. Không diễn ra trong thế giới mở rộng lớn, hay chí ít cũng là một thành phố. Bối cảnh trong Darkness Under My Bed gói gọn trong một mê cung chật hẹp được làm bằng bìa cát tông bên dưới gầm giường của một đứa trẻ. Người chơi sẽ nhập vai một con robot điều khiển từ xa, được gắn camera đa dụng có nhiều chức năng như tầm nhìn ban đêm Night Vision, hệ thống xem đĩa CD, cũng như khả năng tự khôi phục sửa chữa mỗi khi bị thứ gì đó làm hỏng. Đồ họa của game rất chân thực, đơn giản bởi vì nó được chụp từ những hình ảnh ngoài thực tế, khiến cho không khí của trò chơi trở nên đáng ngại một cách có chủ đích. Cái vụ lấy hình chụp thật để biến thành không gian trong game này không phải là lần đầu, và dĩ nhiên lúc nào cũng mang lại hiệu quả bất ngờ hết. Có thể giải thích cho cái sự lạnh sống lưng này rằng nếu xem một con quái vật tung hoành ở thế giới ảo được dựng bằng đồ họa vi tính, ta có thể tưởng tượng mãn nhãn hoặc cao lắm là hơi lo ngại một chút. Nhưng khi xem những khung cảnh quen thuộc như gầm giường được chụp lại kiểu tả thực rồi đưa vào game, sẽ tạo ra cảm giác sợ hãi vu vơ nhưng ám ảnh lâu dài, vì biết đâu nhà bạn cũng có những thứ tương tự. Không biết có ai giống tôi không, chứ nhìn mấy con búp bê bình thường thôi cũng thấy sợ rồi, huống chi là trong những cảnh ma mị dưới gầm giường thế này nữa. Sự vô hồn của những con búp bê đáng sợ là đã đành, vậy mà đôi khi chúng còn thoát ẩn thoát hiện. Rõ ràng bọn chúng đang chơi trò Weeping Angel với game thủ mỗi khi chạm trán. Điều này có nghĩa là chúng sẽ giả làm tượng đứng yên đầy hồn nhiên mỗi khi bị nhìn thấy, nhưng chỉ cần khuất tầm mắt thôi thì cái bọn nham hiểm này sẽ chuyển động rất nhanh và đuổi theo người chơi sát nút. Đây không phải là yếu tố mới vì từng được dùng trong nhiều phim như Doctor Who hay tựa game Five Nights at Freddy's Security Breach, nhưng vẫn tỏ ra hiệu quả trong mọi trường hợp. Trong phần mô tả của game, nhà phát triển Desert Force nói rằng nhân vật chính của chúng ta là một cậu bé bị ám ảnh bởi những chuyện đã xảy ra nhiều năm về trước. Thế nên cậu đã xây dựng lên một mê cung bằng bìa giấy dưới gầm giường, mục đích là để giam cầm những con quái vật gì đó, không cho chúng thoát ra. Nhưng bọn quái vật quá đông và hung hãn, cậu bé đã không chống lại được chúng. Kết quả là rất nhiều món đồ chơi của cậu bị chúng lấy đi, trong đó có cả một con búp bê mà cậu yêu quý nhất. 5 tháng cứ vô tình trôi qua. Lúc này, cậu bé lấy hết sức bình sinh để một lần nữa đối đầu với nỗi sợ và để giải cứu những món đồ chơi mà cậu yêu quý. Đó là mô tả của game. Vậy những con quỷ là như thế nào? Và chuyện gì đã xảy ra với cậu ta? Để có cái nhìn rõ ràng hơn câu chuyện này, chúng ta cần phải nhìn lại từ trò chơi đầu tiên trong cả series, có tên gọi Game for Anna. Khi vừa vào game, ngay lập tức dòng chữ Where are you Anna hiện lên. Có lẽ ta hiểu đại khái rằng Anna bị mất tích và nhân vật chính của chúng ta muốn đi tìm cô ấy. Ngay trong hồi thứ nhất, Game for Anna đã bày ra những thứ rất đặc trưng, không lẫn vào đâu được, với rất nhiều hình ảnh của một vùng quê hẻo lánh. Xung quanh là những cánh rừng, cây cối, ao hồ
và những vùng đất trống. Bối cảnh trong game chắc chắn diễn ra ở một vùng quê đất rộng người thưa. Đến khi kết thúc trò chơi, một trong những ending của Game for Anna vô cùng kỳ quặc. Nó bắt đầu với âm thanh u ám, không hề có bất kỳ hình ảnh nào, mà chỉ có một màn hình tối đen. Sau đó là tiếng bước chân đột ngột vang lên, ngày càng rõ và gần. Rồi tiếng súng nổ vang lên, phá tan sự im lặng. Để tăng thêm cảm giác ngột ngạt, tiếp đó chính là tiếng gào khóc đến xé lòng của một đứa bé gái. Thế nhưng khi người chơi vẫn chưa kịp hoang mang về số phận đứa trẻ kia, thì lại có âm thanh nạp đạn lần thứ hai, và một tiếng súng đanh gọn vang lên, báo hiệu kết quả không lành cho chủ nhân của tiếng khóc. Bỏ mặt game thủ hoài nghi nhân sinh với một vạn câu hỏi vì sao, Game for Anna kết thúc tại đó. Đến với phần game thứ hai mang tên Darkness Under My Bed, chúng ta được tiết lộ nhiều câu chuyện nhỏ nhưng đầy ẩn ý. Đầu tiên, người chơi có nhiệm vụ thu thập các phần ký ức. Có tổng cộng 7 phần ký ức, bao gồm Eyes, đôi mắt, Face, gương mặt, Smile, nụ cười, Voice, giọng nói, Happy, hạnh phúc, Kindness, lòng tốt, và cuối cùng là Love, tình yêu. Trên đường đi thám hiểm mê cung, ta gặp những con búp bê. Có tổng cộng 7 con búp bê có tên riêng, và tình trạng của từng con búp bê sẽ là búp bê Kate câm lặng, búp bê Ella bị ốm, búp bê Sarah bị bỏ đói, búp bê Elizabeth bị mù, búp bê Zoe bị bẩn, búp bê Tony không có trái tim, và cuối cùng là Anna, búp bê bị... Thật lạ, khi chỉ có mỗi Anna là không có dòng chữ nào để mô tả tình trạng cụ thể của nó. Dòng miêu tả của Anna chỉ có vỏn vẹn một chữ her, nghĩa là em ấy. Điều đặc biệt hơn nữa là trong khi chơi, ta có thể thấy và tương tác với 6 con búp bê đầu tiên để chữa lành tình trạng của chúng. Nhưng riêng Anna, ta có thể thấy cô bé ở một vài đoạn, nhưng gương mặt bị bôi đen. Và khi cố gắng tương tác với Anna, thì sẽ xảy ra chuyện rất thú vị. Chúng ta chỉ thu thập được Anna sau khi đã tìm đủ các ký ức và giải quyết xong tình trạng của những con búp bê còn lại. Sau khi có đủ 7 con búp bê, lúc này game sẽ mở ra một ending cuối cùng với thông điệp Forgive yourself, nghĩa là hãy tự tha thứ cho chính mình. Trong tựa game cuối, Dumb Treasure, nội dung sẽ xoay quanh người mẹ của nhân vật chính và đóng vai trò như một phần cơm thêm để giải thích cốt truyện rõ ràng hơn, cũng như tiết lộ thêm một số chi tiết quan trọng. Trong game, chúng ta sẽ đi tìm một kho báu gì đó của người mẹ, rồi đưa bằng chứng cho bà xem. Quá trình tìm kiếm cũng tiết lộ rằng con búp bê bị mù Elizabeth trong Darkness Under My Bed lại là mẹ của nhân vật chính. Trong các bằng chứng mà người chơi đưa cho bà mẹ xem, có 2 chiếc CD với nội dung có vấn đề. Chiếc thứ nhất có hình ảnh của vùng quê hẻo lánh giống như bối cảnh của Game for Anna, và chiếc CD thứ hai lại là hình ảnh con búp bê nữ tính đang trong tư thế khêu gợi, cùng hình vẽ tay thô thiển về phụ nữ phủ đầy chất nhầy nhấp nháp. Ở đoạn kết thúc game, người chơi sẽ nhặt được kho báu, nhưng nó hoàn toàn vô dụng với dòng chữ nói rằng dù bạn đã rất cố gắng nhưng mọi thứ chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Đến đây, các bạn chắc chắn là đang bối rối, không biết chuyện gì đã xảy ra với cậu bé nhân vật chính, Anna và cả người mẹ, đúng không? Đó là chuyện đương nhiên, bởi lần đầu chơi xong game này Mọt tôi cũng cảm thấy vô cùng khó hiểu và bối rối. Nhưng sau khi tìm hiểu một số thông tin trên mạng thì câu chuyện đã có phần rõ ràng hơn. Không để các bạn phải chờ lâu nữa, hãy cùng Mọt đến với phần phân tích nội dung cốt truyện nha. Điều gì xảy ra với nhân vật chính, bà mẹ và Anna? Vì Mọt là một người thích giải quyết vấn đề nhanh gọn nên sẽ vào ngay vấn đề lớn nhất của game. Đó là chuyện gì đã xảy ra với Anna và nhân vật chính. Theo những chi tiết thông qua 2 phần Game for Anna và Darkness Under My Bed, thì đó là câu chuyện về 2 đứa trẻ đang chơi trốn tìm. Nhân vật chính là anh trai cũng là người đi trốn, trong khi Anna phải đi tìm, và chúng chơi đùa ở cánh rừng gần nhà cha dượng tại vùng quê hẻo lánh. Sau một hồi đi tìm chỗ ẩn nấp, nhân vật chính đã trốn vào tủ quần áo và chứng kiến một việc kinh khủng làm thay đổi cuộc đời của cậu mãi mãi. Cậu đã tận mắt chứng kiến cảnh cha dượng ra tay sát hại Anna. Bằng chứng là trong một ending của Game for Anna, chúng ta nghe tiếng bước chân càng ngày càng rõ tiến về phía nhân vật chính. Sau đó một phát súng vang lên cùng với tiếng khóc thảm thương của Anna.
Tiếp đó lại là âm thanh lên đạn và thêm một phát súng nữa trước khi mọi thứ im bặt. Tên cha dượng là một gã biến thái có sở thích tra tấn, hành hạ những cô gái, thậm chí là cưỡng hiếp rồi hạ sát nạn nhân. Trong Darkness Under My Bed, ta có thể bắt gặp nhiều chi tiết ẩn ý về chuyện đó. Thậm chí, điều này còn được làm rõ hơn trong Dumb Treasure. Trong 2 chiếc CD mà nhân vật chính đưa cho mẹ mình là những hình ảnh trùng khớp với những gì xảy ra với Anna. Ngoài ra, những bí mật mà nhân vật chính khám phá ra quanh nhà cha dượng là xác chết của những người phụ nữ được chôn quanh vườn, chôn dưới tầng hầm, chôn trong ống cống. Cuối cùng, phân đoạn quan trọng nhất, khi nhân vật chính trốn trong tủ quần áo của cha dượng lúc Anna bị sát hại, cậu bé đã thấy rất rõ gương mặt của kẻ sát nhân. Nhưng trớ trêu thay, khi cậu bé cố gắng thông báo với mẹ mình thì bà ta đã thờ ơ, thậm chí có thái độ bỏ mặc mọi chuyện. Đó là lý do vì sao con búp bê tượng trưng cho bà mẹ Elizabeth được đặt tên là Blind Dawn, tức là con búp bê bị mù. Rõ ràng là nhà sản xuất làm điều này để ám chỉ việc bà mẹ của nhân vật chính có mắt như mù, không nhìn thấy được sự thật rành rành ngay trước mắt. Cuối cùng, sau khi đứa con tội nghiệp, đáng thương cũng như dũng cảm của bà ta tìm ra đủ bằng chứng thuyết phục được bà mẹ tố cáo cha dượng, thì mọi chuyện cũng đã quá muộn. Điều này được ẩn dụ thông qua tình tiết cuối ở Dumb Treasure. Nhân vật chính nói với người chơi rằng mọi thứ bây giờ không còn quan trọng nữa, mọi chuyện cũng đã rồi, Anna đã không còn tồn tại trên cõi đời này nữa. Vậy còn câu chuyện về các mảnh ký ức cùng những con búp bê giải thích như thế nào? Giải thích dễ hiểu nhất thì các mảnh ký ức vụn vỡ chính là ký ức của nhân vật chính. Những ký ức đau buồn đó luôn tồn tại và ám ảnh tâm trí của cậu bé, khiến cậu ta cảm thấy tội lỗi vì bản thân đã không làm gì để cứu Anna. Còn những con búp bê bị những tình trạng hư hỏng khác nhau ẩn dụ cho những con người mà cậu bé đã gặp gỡ và giúp đỡ trong khả năng của mình. Ví dụ như Elizabeth the Blind Dawn cuối cùng cũng sáng mắt ra khi nhìn thấy những bằng chứng rõ ràng về tội ác mà gã cha dượng đã thực hiện. Còn Kate, con búp bê bị câm, là hình ảnh của cô bạn hàng xóm nhút nhát ít nói. Nhờ sự quan tâm của cậu bé, cuối cùng cả hai đã trở thành bạn bè. Và con búp bê cũng mở lời, cất tiếng nói. Trường hợp của Ella thì được giúp đỡ bằng chính số thuốc mà cậu bé đã vào tận bệnh viện để xin. Sarah được cứu mạng bằng số thức ăn thừa mà cậu bé tìm thấy trên đường. Và những trường hợp khác ít nhiều đều nhận được sự giúp đỡ của cậu bé. Thứ đen tối nhất không phải gầm giường, mà là lòng người. Như vậy, đến thời điểm này, có thể tóm gọn toàn bộ câu chuyện của Darkness Under My Bed là sự dằn vặt trong thế giới nội tâm của một cậu bé khi phải sống chung với một kẻ sát nhân. Trong khi người mẹ thì thờ ơ, thậm chí có tỏ thái độ bỏ mặc mọi chuyện. Đến khi cậu tìm đủ các bằng chứng để khẳng định lời tố cáo của mình thì bà ta mới sáng mắt ra. Nhưng mọi chuyện cũng đã quá muộn khi người cậu yêu thương nhất không còn. Tình trạng tổn thương tâm lý nặng nề đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến suy nghĩ non nớt của một đứa trẻ, đồng thời gián tiếp khiến cậu phải tạo ra một mê cung trong đầu mình để chôn vùi cũng như cố gắng quên đi sự thật đau buồn. Dù đã rất cố gắng, nhưng quá khứ của mỗi người luôn là phần đi theo ta đến trọn cuộc đời, dù bản thân có muốn hay không. Sau khi bị nói dằn vặt nhiều năm, cuối cùng cậu bé phải lựa chọn giải quyết rõ ràng mọi thứ bằng cách đối mặt với quá khứ để nhận ra ai mới thật sự là kẻ đáng trách trong câu chuyện này. Đã bao nhiêu năm rồi cậu cứ tự dằn vặt bản thân của mình, rằng khi đó nếu cậu can đảm hơn thì có lẽ mọi sự đã không tồi tệ như bây giờ. Nhưng thực tế can đảm của một cậu nhóc có thể không mang lại kết quả tốt đẹp như tưởng tượng. Lúc ấy nếu cậu xông ra ngăn cản hành vi thú tính của cha dượng, sức vóc của một đứa trẻ có thể làm được gì trong trường hợp đó? Hay chỉ uổng công đem bản thân góp luôn vào cái bi kịch gia đình đáng sợ ấy? Nên rõ ràng, người có lỗi không phải là cậu mà chính là cái tên sát nhân có vũ khí kia. Và nếu có đồng phạm thì ả chính là Elizabeth. Một người mẹ vô trách nhiệm chỉ biết rượu chè, thuốc lá mà bỏ ngoài tai mọi lời nói cũng như cảnh báo của đứa con trai. Trong suốt trò chơi, chúng ta không hề thấy Elizabeth tỏ ra dằn vặt hay bi thương về những chuyện đã xảy ra với hai đứa con của bà ta. Người duy nhất bị đầy đọa về tâm trí trong gần ấy năm chỉ có mỗi mình cậu bé khốn khổ kia mà thôi. Những con búp bê chính là phép ẩn dụ cho những người mà cậu bé quan tâm nhất. Những con người mà cậu ít nhiều đã giúp được họ, như bà mẹ cậu Elizabeth mù lòa, Kate ít nói hay Ella đang bị bệnh. Nhưng người cậu quan tâm nhất là Anna thì lại không có dòng mô tả nào về tình trạng của con búp bê,
chứng tỏ cậu đã không thể làm gì để giúp cô bé. Thật mỉa mai làm sao khi cậu có thể giúp được mọi người, nhưng cuối cùng vẫn không thể giúp được em gái của mình. Nhưng ít nhất sau ngần ấy năm, cậu đã được giải thoát khỏi nỗi ám ảnh đã dằn vặt mình. Và đó cũng là cốt truyện cũng như toàn bộ các chi tiết ẩn dụ của tựa game Darkness Under My Bed. Nếu ghép các chữ cái đầu trong tên game lại với nhau, ta sẽ có chữ dumb, nghĩa là ngu ngốc trong tiếng Anh. Ai ngu ngốc ở đây nhỉ? Chắc chắn không phải là Mọt rồi. Vậy thì chỉ có thể là cậu bé mà thôi. Nhìn chung, 3 phần game có cách đặt tên cũng khá thú vị. Với phần đầu là Game for Anna, giống như một trò chơi mà cậu bé muốn Anna có cơ hội trải nghiệm để giải bày nỗi lòng của mình. Phần 2, Darkness Under My Bed hay Dumb, như đã nói ở trên, chính là cảm giác dằn vặt về sự ngu ngốc của bản thân khi không thể cứu được Anna. Và cuối cùng là Dumb, Treasure, như muốn nhắc nhở đến các bậc cha mẹ rằng con cái chính là kho báu quý giá nhất mà mỗi người cần phải giữ gìn cẩn thận. Bài học mà Mọt rút ra được trong tựa game này chính là các bậc phụ huynh hãy quan tâm đến con cái mình nhiều hơn, lắng nghe câu chuyện của chúng, dù cho câu chuyện đó có tầm phào hoặc khó tin đến cỡ nào, thì hãy cứ lắng nghe và cố gắng thấu hiểu. Còn các bạn trẻ hãy nhớ trình bày bất cứ điều gì mà các bạn thấy bất thường cho mọi người xung quanh để được giúp đỡ. Đừng làm giống như câu chuyện Mọt bịa ra ở phần đầu video. Cứ thấy gì bất ổn hãy lập tức báo ngay cho người khác, không có gì phải sợ bị chê cười cả. Còn bây giờ video đã kết thúc, hẹn gặp lại các bạn. Nhớ like và subscribe cho kênh của Mọt để đón chờ những video sau các bạn nhé. Game đang cảm nghiệm môi trường